Xin chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với câu chuyện cổ tích Việt Nam. Một câu chuyện rất hay, có tên là Sự tích con dã tràng. Có hai vợ chồng một ông già tên là Dã Tràng. Trong vườn họ có một hang rắn. Thường ngày làm cỏ gần đấy, ông già vẫn thấy một cặp vợ chồng rắn hổ mang ra vào trong hang. Một hôm, con rắn chồng bò ra khỏi hang một mình. Ông nhìn thấy rắn vợ nằm cuộn ở trong. Vì mới lột da nên mình mẩy nó yếu ớt không cựa quậy được. Một lúc lâu, rắn chồng bò trở về, miệng tha một con nhái đút cho vợ ăn. Ít lâu sau, Dã Tràng lại thấy rắn vợ bò ra khỏi hang một mình. Lần này, rắn chồng đến kỳ lột da nằm im thinh thích. Lốt da cũ còn để lại trên hang. Hồi lâu, rắn vợ trở về. Theo sau có một con rắn đực khác khá lớn. Dã Tràng thấy hai con bò đến cửa hang thì dừng lại rồi quấn lấy nhau như bệnh dây thừng. Một lát sau, con rắn đực một mình bò vào hang. Dã Tràng biết con rắn đực này toan làm gì rồi. Ông cảm thấy ngứa mắt, muốn trừ bỏ cái con rắn đó đi để cứu con rắn chồng đang lúc suy nhược. Lúc đó bên mình không có cái gì cả. Ông bèn rút một mũi tên nhằm con rắn mới, bắn ngay một phát. Không ngờ mũi tên lại trúng vào đầu con rắn vợ chết tươi. Còn con kia thì hoảng hồn chạy mất. Dã Tràng nghĩ cũng thương con rắn cái. Nhưng trong thương có lẫn cả giận. Nên ông chán nản bỏ đi về nhà. Từ đó, ông không thèm để ý đến hang rắn nữa. Chừng dăm ngày sau, một hôm, Dã Tràng nằm võng thuật chuyện vợ chồng con rắn cho vợ mình đã thấy và đã làm. Ông kể vừa dứt lời thì bỗng nghe trên mái nhà có tiếng phì phì. Cả hai người hốt hoảng nhìn lên trên thì thấy có một con rắn hổ mang rất lớn. Đuôi quấn lấy xà nhà, đầu vờn tới gần chỗ ông nằm, miệng nhả một viên ngọc. Ông vừa cầm lấy thì bỗng nghe được tiếng rắn nói: "Ông là ân nhân mà tôi cứ ngỡ là kẻ thù. Mấy hôm nay tôi đợi ông trên máng này, chỉ chực mổ chết để báo thù cho vợ tôi. Nhưng vừa rồi nghe ông kể chuyện rõ ràng, tôi mới biết là lầm. Xin biếu ông viên ngọc nghe này, đeo nó vào mình thì có thể nghe hiểu được mọi tiếng muôn chim ở trên thế gian này." Từ kinh ngạc đến sung sướng, Dã Tràng nhận viên ngọc quý và từ đó không bao giờ rời khỏi người mình. Một hôm, Dã Tràng đang hái rau, bỗng có một bầy quạ đến đậu ở mấy ngọn cau, nói chuyện lao xao. Chúng nó bảo Dã Tràng như thế này: "Ở núi Nam có một con dê bị hổ vồ, hãy lên đó lấy về mà ăn, nhưng nhớ để lòng lại cho chúng tôi với." Dã Tràng làm theo lời quạ. Quả là thấy xác có một con dê trên núi Nam. Ông xẻo lấy một ít thịt sâu lại xách về. Đến nhà, ông vội mách cho xóm giềng biết mà đi lấy, không quên dặn họ để bộ ruột dê lại cho bầy quạ. Nhưng ông không ngờ người trong xóm nghe tin ấy đua nhau đi đồng quá, thành ra họ lấy hết cả, chẳng chừa một tí gì. Lũ quạ không thấy ruột dê, cho là Dã Tràng đã đánh lừa mình, bèn đổ xô đến vườn ông réo lên ôm sờm. Thấy vậy, ông biết là người trong xóm đã hại mình không giữ chữ tín với bầy quạ. Ông phân trần mấy lần nhưng bầy quạ không nghe, cứ đứng đó chửi mãi. Tức mình, ông bèn lấy cung tên ra bắn vào chúng. Chủ ý là để đuổi chúng đi chứ không định giết. Chẳng ngờ bầy quạ thấy vậy cho là ông lấy oán trả ân, liền cắp lấy mũi tên có đề tên Dã Tràng ở đuôi, tìm dịp để báo thù. Lúc bay qua sông, thấy một cái xác chết trôi, đàn quạ bèn đem mũi tên cắm vào yết hầu của xác chết. Sau khi quan sở tại đến làm biên bản, thấy mũi tên, liền đoán rằng Dã Tràng là thủ phạm, sai lính bắt ông hạ ngục. Dã Tràng bị bắt bất ngờ, hết sức kêu oan, nhưng mũi tên là một chứng cứ sờ sờ làm cho ông đuối lý, đành chịu chui đầu vào gông. Tuy nhiên,
ông vẫn một mực xin quan xét nỗi oan uổng. Thấy vậy, quan sai lính giải ông về kinh để vua phân xử. Từ Đề Lao Tỉnh, ông lại bị điệu đi. Dọc đường trời tối, bọn lính dừng lại ở quán ăn uống và nghỉ ngơi. Giả Tràng cổ bị gông, chân lại bị xiềng, nằm trên đống rơm buồn rầu không ngủ được. Lúc trời gần rạng, ông nghe có một đàn chim sẻ bay ngang đầu và nói chuyện với nhau. Nhanh lên, chuyến này sẽ không lo đói nữa đâu, mà cũng chả sợ ai đánh đuổi cả. Một con khác mới hỏi, của ai mang đến bỏ vương vãi thế nhỉ? Con nọ mới trả lời, của vua nước bên kia, họ toàn kéo sang đánh nước bên này, mà hôm qua quân đội giáo mát kéo đi liên miên không ngớt. Nhưng xe thóc vừa sắp đến biên cương thì bị sụp hầm đổ hết. Họ đang trở về lấy thứ khác, cho nên chúng mình tha hồ mà chém. Nghe đoạn, chờ lúc bọn lính đến dẫn ông lên đường, Giả Tràng mới bảo họ, xin các ông bẩm lại với quan rằng việc của tôi là việc oan uổng và nhỏ mọn, không nên bận tâm. Mà giờ đây có một việc quốc gia trọng đại và cấp bách nữa, cần tính liệu gấp. Bọn lính tra gạn ông mãi, nhưng ông không nói gì thêm, chỉ nài rằng hễ có mặt quan thì mới bỏ bài. Khi gặp mấy vị quan đầu tỉnh, Giả Tràng liền cho họ biết rằng vua Hiền Đế ở phương Bắc đã sai tướng cầm quân sang đánh nước mình. Hiện họ đang đóng quân đầy ở biên giới, chỉ vì sụp hầm, xe lương đã đổ hết, chưa tấn công được. Bây giờ họ đang vận thêm lương, chờ đầy đủ sẽ vượt cửa ải sang Nam. Bọn quan tỉnh lấy làm lo lắng, nhưng cũng gạn hỏi ông có dám chắc như vậy không. Giả Tràng chỉ vào đầu mình đoán rằng nếu có nói sai, ông sẽ xin chịu chết. Nhưng nếu lời của ông đúng thì xin bề trên phóng thích cho ông. Ngay lúc đó, những tên quân do thám được tung đi tới tấp mọi ngã để lấy tin tức. Chỉ nổi ngày hôm sau, Giả Tràng đã được thả vì lời mách của ông quả đúng và vừa vặn để chuẩn bị đối phó với địch. Được tha, Giả Tràng đi bộ lần về quê nhà. Bóng chiều vừa ngã, ông mới đến vùng Hồng Hoa. Ông tìm vào nhà người bạn rất thân là Trần Anh nghỉ chân. Gặp lại bạn cũ, vợ chồng Trần Anh vui mừng khôn xiết. Nghe tin ông bị tra tấn giam cùm và suýt mất đầu, hai vợ chồng rất thương cảm. Thấy bữa ăn tối thiết bạn không có gì, Trần Anh xuống bếp bảo vợ, bạn ta đến lại gặp lúc trong nhà chả có gì ăn, sẵn có cặp ngỗng, con nó đã khôn, nay ta làm thịt một con, ngày mai để đãi bạn lên đường. Người vợ bằng lòng, nhưng giọng chồng sáng mai dậy sớm bắt ngỗng và cắt tiết vặt lông giúp mình một tay. Trong khi hai vợ chồng bàn tính, thì cặp ngỗng ở ngoài chùa nghe được câu chuyện. Ngỗng trống bảo ngỗng mái, mình ơi, mình hãy ở lại nuôi con, tôi sẽ đứng sẵn cho chủ nó bắt. Ngỗng mái không nghe, xin chết được thay chồng. Nhưng ngỗng trống nhất quyết hy sinh, nên chạy ra sân từ giã đàn con. Con ơi, các con ở lại với mẹ nhé, cha sẽ không bao giờ gặp lại các con nữa. Xong, ngỗng mái vẫn lạch bạch chạy theo, đòi chết thay chồng cho bằng được. Lúc bấy giờ, Giả Tràng nằm trên bộ ván đặt kề cửa sổ, nên nghe được tiếng ngỗng than thở. Ông bỗng chốc thấy thương con vật vô tội, chỉ vì mình mà phải lì đàn con bé bỏng. Ông toan nói trước với bạn, nhưng thấy bất tiện. Ông đành nghe ngóng ở chỗ chùa ngỗng, chờ lúc bạn ra bắt thì sẽ cản lại. Suốt đêm hôm đó, tuy mệt mà ông không dám ngủ. Quả nhiên, vào khoảng canh tư, Trần Anh thức dậy bước ra chuồng. Ngỗng trống xuôi ngỗng mái chạy, rồi vươn cổ để cho bắt. Khi Trần Anh sắp cắt cổ ngỗng, thì Giả Tràng đã lật đật chạy xuống bếp nắm lấy dao. Ông nói, xin bạn thả cho nó ra, tính tôi không hay sát sinh. Tình thân của đôi ta lọ phải cổ bàn mới thân. Nếu bạn giết nó, thì tôi lập tức đi khỏi chỗ này. Thấy bạn có vẻ quả quyết, Trần Anh đành thả ngỗng ra, rồi giục vợ chạy đi mua tép về đãi bạn. Cơm nước xong, Giả Tràng từ giã bạn lên đường về nhà.
Đến ao, ông đã thấy vợ chồng Ngỗng cùng với bầy con đứng chực chờ đấy. Ngỗng được tặng Dã Tràng một viên ngọc và nói: "Đa tạ ơn cứu mạng, không biết lấy gì báo đền. Chúng tôi xin tặng người viên ngọc này. Mang nó vào người có thể đi được dưới nước dễ dàng, không khác gì trên bộ. Nếu đem ngọc này xuống nước mà khoắn thì sẽ rung động đến tận đáy biển." Ngỗng lại nói tiếp: "Còn như con tép là vật đã thế mạng chúng tôi thì từ nay dòng dõi chúng tôi sẽ xin chừa tép ra không ăn để tỏ lòng nhớ ơn." Dã Tràng không ngờ có sự đáo báp hoa hậu như thế, sung sướng nhận lấy ngọc rồi về. Khi đến bờ sông, Dã Tràng muốn thử xem công hiệu của viên ngọc mới, liền cứ để nguyên áo quần xuống nước. Thì lạ thay, nước rẽ ra thành một lối cho ông đi thẳng xuống đáy sông. Ông dạo cảnh hồi lâu rồi cầm viên ngọc khoắn vào nước nhiều lần thử xem thế nào. Hôm đó, Long Vương và các triều thần đang hội họp ở thủy phủ. Bỗng thấy nhà cửa lâu đài và mọi kiến trúc khác bỗng nhiên rung động, cơ hồ muốn đổ. Ai nấy đều nháo nhác không hiểu duyên cớ. Vua lập tức truyền cho bộ hạ đi dò la sự tình. Bộ hạ Long Vương đi theo con đường sống ngầm, lọt vào cửa sông thì thấy Dã Tràng đang cầm ngọc khoắn vào nước. Mỗi lần khoắn như thế, họ cảm thấy siêu người nhức óc. Tuy biết đích là thủ phạm, họ cũng không dám làm gì, chỉ tiến đến dùng lời nói khéo mời ông xuống chơi thủy phủ. Gặp Long Vương, Dã Tràng cho biết đó là vì mình chỉ mới làm thử để xem phép có hiệu nghiệm chăng. Long Vương và triều thần nghe nói, ai nấy đều xanh mắt. Nếu hắn làm thật thì thế giới thủy phủ sẽ còn gì nữa. Vì thế, Long Vương đã Dã Tràng rất hậu. Ông muốn gì có nấy. Cho đến lúc ông ra về, Long Vương còn đem vàng bạc tống tiễn rất nhiều để mong ông nể mặt. Dã Tràng lên khỏi nước, có bộ hạ của Long Vương tiễn chân về tới tận nhà mới trở lại. Bà con xóm giềng thấy ông đã không có việc gì mà lại trở nên giàu có thì ai cũng lấy làm mừng cho ông. Từ đó, Dã Tràng rất quý hai viên ngọc. Ông mai một cái túi đựng chúng và luôn luôn đeo ở cổ. Một hôm, Dã Tràng đi bộ nửa ngày đường đến nhà một người bà con ăn dỗ. Lúc đến nơi, Dã Tràng sờ lên cổ mới giật mình nhớ ra vì vội quá nên ông đã bỏ quên mấy túi ngọc ở nhà. Ông không thể nào mà còn an tâm ngồi ăn được. Mọi người đều lấy làm ngạc nhiên thấy ông vừa chân ướt chân ráo đến nơi, đã vội cáo từ về ngay. Nhưng khi về đến nhà, ông tìm mãi vẫn không thấy túi ngọc đâu cả. Ông rụng rời cả người. Đi tìm vợ cũng không thấy nốt. Nóng ruột, ông lục lọi khắp nơi. Cuối cùng, ông bắt được một mảnh giấy do vợ viết để lại, gài ở cổ treo án. Trong đó, vợ ông nói rằng có người của Long Vương lên bảo cho biết hễ ai bắt được túi ngọc xuống dâng cho vua Long Vương thì sẽ được phong làm hoàng hậu. Bởi vậy bà ta đã chọn phép ông đưa túi ngọc xuống thủy phủ rồi, không nên tìm làm gì cho mệt. Đọc xong thư vợ, Dã Tràng ngất đi. Ông không ngờ vợ ông lại có thể như thế được. Ông cũng không ngờ âm mưu của Long Vương thâm độc đến nước ấy. Nghĩ đến hai thứ bảo vật, ông tức điên ruột. Sau cùng, ông dự tính cho cát lấp biển thành một con đường đi xuống thủy phủ để lấy lại túi ngọc, vì ông còn nhớ rõ đường lối đến cung điện của Long Vương. Thoạt dầu mọi người can ngăn, nhưng ông cũng không nghe. Bèn dọn nhà ra bờ biển để làm công việc đó. Ngày ngày, ông xe cát chở đến bờ quyết lấp cho bằng được. Cho tận đến lúc chết, Dã Tràng vẫn không chịu bỏ dở công việc. Chết rồi, ông hóa thành con còng còng, hay cũng gọi là con Dã Tràng, ngày ngày xe cát để lấp biển. Tục ngữ có câu Dã Tràng xe cát biển đông, nhọc lòng mà chẳng nên công cán gì. Hay là con còng còng dại lắm không khôn, luống công xe cát sóng dồn lại tan. Người ta nói ngày nay loài ngỗng sở dĩ không bao giờ ăn tép là vì chúng nó như ăn loài tép đã thế mạng cho tổ tiên của mình ngày xưa. Họ còn nói loài ngỗng có một cái màu trắng trên đầu là dấu hiệu để tang cho Dã Tràng đã nhớ ơn cứu mạng.
Câu chuyện của chúng ta đã đến đây là hết rồi. Chúc các bé vui vẻ và ngoan ngoãn nhé.